lời em cũng chúc cho cháu thì dồi dào sức khỏe anh là Nhung và Tuyết, chúc bình an và sức khỏe. Hai bác chúc cháu là mạnh khỏe nha, ăn mau lớn nha, học giỏi nha, ngoan nha, cháu bà nội cưng. Cảm ơn anh chị. Dạ. Okay. Tao tới dịp này lớn thêm một tuổi nữa sao?